U23 Việt Nam đại chiến U23 Thái Lan ở chung kết SEA Games 31. Nguyễn Tiến Linh đã tỏa sáng với bàn thắng duy nhất để giúp U23 Việt Nam vào chung kết, đối đầu U23 Thái Lan để tranh huy chương vàng SEA Games 31. U23 Việt Nam đã giành quyền vào chung kết môn bóng đá nam SEA Games 31 sau chiến thắng 1-0 trước U23 Malaysia ở trận bán kết kéo dài 120 phút tại Việt Trì, Phú Thọ. Nguyễn Tiến Linh đã trở thành người hùng khi ghi bàn thắng duy nhất từ đường kiến tạo hoàn hảo của Hùng Dũng để mang chiến thắng về cho U23 Việt Nam. Thẳng tiến vào chung kết, U23 Việt Nam sẽ chạm trán U23 Thái Lan để tranh tấm huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games 31. Ở trận bán kết trước đó, U23 Thái Lan cũng đã vượt qua U23 Indonesia với tỷ số 1-0 sau 120 phút trong trận cầu có đến 4 tấm thẻ đỏ.